Hello, xin chào 500 anh em. Chào mừng anh em đã quay trở lại với channel của tôi. Và trong video clip ngày hôm nay thì tôi sẽ nói cho anh em biết một số thứ chúng ta cần chuẩn bị và tiết kiệm để đón chờ bản cập nhật 12.3 sắp tới nhé. Và hiện tại là trong cái máy chủ của mình đang cho phép tải trước cái phiên bản cập nhật 12.3. Thì ở trong phiên bản mới chúng ta sẽ có rất nhiều thứ hay ho. Thì hãy xem ở phần tiếp theo của video clip nhé. Trước khi đi sâu vào chi tiết thì các bạn đừng quên nhấn like, share và subscribe channel của mình nhé. Ok. Rồi, bản cập nhật 12.3 chúng ta sẽ có những tính năng rất là thú vị và khá là nhận được sự quan tâm của nhiều người chơi. Trước tiên là về cái hệ thống sĩ quan thì gần đây nhất chúng ta đang có xuất hiện một anh chàng sĩ quan trong quầy rượu dành cho các đơn vị xe tăng. Và ở bản cập nhật 12.3 chúng ta sẽ có 2 sĩ quan nữa các bạn ạ. Một vị sĩ quan dành cho các đơn vị pháo binh và một vị sĩ quan dành cho các chiếc tiêm kích. Thì có thể những người đã đăng ký làm hội viên của mình đều đã có thể tiếp cận được đến bộ kỹ năng của hai cái sĩ quan này rồi. Nhưng ở đây mình sẽ mô tả thêm cho các bạn. Một sĩ quan dành cho pháo binh chúng ta sẽ có 3 cái thẻ. Một là thẻ pháo binh, thẻ thứ hai là thẻ chiến đấu trên chiến trường, và cái thẻ thứ ba là có khả năng sử dụng kỹ năng rất tốt ở trên chiến trường. Thì chúng ta sẽ cùng xem lại xem là ở trong cái dàn sĩ quan mà mình đã có thì sẽ có những cái sĩ quan mà có những cái thẻ tương tự như thế này. Đó, đấy, giống như này. Và bộ kỹ năng của anh chàng này cũng khá là đặc biệt, nó thiên về sát thương tấn công khi chúng ta tham chiến ở trên chiến trường khá là nhiều. Và với những anh chàng, những người chơi mà chúng ta thiên về các đơn vị pháo binh thì có lẽ là chúng ta cũng không nên bỏ qua anh chàng này, khi có thể đưa anh chàng này vào đội hình chiến đấu của mình sớm nhất có thể. Đó. Và sĩ quan thứ hai là một sĩ quan dành cho các đơn vị tiêm kích, và mình đánh giá là anh chàng này có khả năng vừa có khả năng phòng thủ nhưng mà lại vừa có khả năng tấn công. Thì đi kèm tốt nhất có lẽ là sẽ bắt cặp với cô nàng phù thủy hoặc là nữ xà vương này, hoặc là nếu như không thì các bạn cũng có thể đi kèm với cô nàng là nài ngựa không trung, một trong số những sĩ quan mới xuất hiện gần đây. Còn đối với sĩ quan quầy rượu thì chắc là đi phù hợp với cô nàng này. Ok. Rồi, tuy nhiên là anh chàng đấy là một sĩ quan miễn phí, cho nên là các bạn sẽ cần phải tiết kiệm cái lượng tượng vàng tối đa mà các bạn có thể có. Và nếu như các bạn mà là những người chơi chuyên về pháo binh thì chúng ta sẽ cần 720 tượng vàng. Và nếu như các bạn lại chơi cả các đơn vị không quân nữa thì ít nhất phải cần là 1440 tượng vàng cho hai sĩ quan đó. Bởi vì hai sĩ quan này cực kỳ là có giá trị các bạn ạ. Cho nên là đây là cái mà các bạn cần phải tiết kiệm đầu tiên. Đó. Cái thứ hai là một tính năng rất mới sẽ có thể được cập nhật ở trong bản cập nhật 12.3. Đó tính là cái tính năng là có tên là Operation Network. Thì cái tính năng này đã được nhà phát hành mô tả ở trên Discord của nhà phát hành. Thì đại khái là chúng ta sẽ có một cái công trình nữa. Đấy, được đặt tên là Operation Network. Và cái công trình này sẽ cho phép chúng ta cải tiến các chiếc tiêm kích của các bạn để tăng cường cái lực lượng không quân lên. Và để cải tiến được các chiếc tiêm kích thì chúng ta sẽ cần có thêm một cái vật phẩm nữa. Và vật phẩm đó thì các bạn sẽ cần phải mua ở trong cửa hàng VIP hoặc các gói nạp tiền ở trong trò chơi game. Và dĩ nhiên thì sau này người ta sẽ có bổ sung các vật phẩm đó ở trong các nơi khác nhau, các sự kiện khác nhau để các bạn có thể sưu tập, tìm kiếm và thu thập nó lại. Nhưng mà hiện tại là chúng ta sẽ mua được nó ở trực tiếp ở trong cái phần shop VIP này. Cho nên vàng là một trong số những tài nguyên lại là cực kỳ quan trọng. Và đối với những người chơi nào mà chúng ta thiên về các đơn vị không quân thì cái vật phẩm đó sẽ cực kỳ đáng giá để các bạn cần phải đầu tư vào nó. Và khi mà chúng ta đã sở hữu được nó thì chúng ta sẽ có cơ hội để nâng cấp các đơn vị không quân của mình lên rất mạnh mẽ. Tuy nhiên là gì? Cái tính năng này nó sẽ giới hạn năng lực không quân chỉ được áp dụng cho... không phải. Nó sẽ cung cấp thêm một khả năng chia sẻ sức mạnh của đơn vị không quân này cho các liên minh, cho các đồng minh khi chúng ta tham chiến ở trên bản đồ. Ví dụ như là khi chúng ta điều khiển các chiếc tiêm kích này, nó sẽ có cái vùng ảnh hưởng này. Thì cái vùng ảnh hưởng này nếu như chúng ta đậu càng nhiều tiêm kích ở trong vùng này thì cái khả năng nhận được các ảnh hưởng từ cái Operation Network đấy cực kỳ cao.
Đó, và khả năng tấn công cực kỳ cao. Và trong cái Operation Network đó nó sẽ chia ra làm 3 phe, và sẽ có mỗi phe nó sẽ có 2 nhánh, một nhánh thiên về tấn công và một nhánh thiên về phòng thủ. Và dĩ nhiên là chúng ta sẽ phải nâng cấp cả 2 nhánh, và cái này chúng ta có thể chia sẻ được cho những người chơi khác cùng tham chiến, cùng bay ở trên bầu trời. Đại khái là nó sẽ tăng cái mức độ bầy đàn của các đơn vị tiêm kích này lên. Đó. Rồi còn chi tiết cụ thể hơn nữa thì có lẽ là các bạn sẽ cần phải trải nghiệm nó, và mình sẽ làm video clip về nó sau này khi mà nó chính thức ra mắt. Nhưng hiện tại thì chúng ta sẽ cần phải tiết kiệm vàng, và với những người chơi khác thì có lẽ là chúng ta sẽ phải tiết kiệm cả kim cương để chúng ta mua các gói mà có chứa cái vật phẩm đó nó sớm nhất. Ok, ngoài ra thì phiên bản 12.3 chúng ta sẽ đem đến một loạt các cái cải tiến rất là có giá trị khác. Ví dụ như là có những cải tiến liên quan đến việc sử dụng các hiệu ứng có lợi ở trong các cái thẻ hiệu ứng có lợi của chúng ta. Bình thường thì chúng ta sẽ phải vào trong phần kho và tìm đến cái phần hiệu ứng có lợi này, sau đó tìm để mà sử dụng. Nhưng ở bản cập nhật mới chúng ta sẽ có thể sử dụng nó ngay ở đây. Thì nó sẽ thiết kế ra 2 cái nút, một là các hiệu ứng có lợi dành cho quá trình phát triển, và một là các nhóm hiệu ứng có lợi dành cho quá trình tấn công. Thì các bạn chọn ở đây nó sẽ có các cái lựa chọn để các bạn chọn nhanh, và chúng ta sẽ sử dụng nhanh. Mình đánh giá nó khá là tiện. Và ở bản cập nhật 12.3 thì cái nhà phát hành làm lại cái toàn bộ cái cốt truyện ở trong đầu của trò chơi, và nó sẽ giúp cho người chơi mới chúng ta có thêm những cái sự kiện để trang bị quân đội cho các bạn tiếp cận trò chơi này dễ hơn. Và với những người chơi ở các máy chủ mới thì chúng ta sẽ được lợi nhiều hơn khi mà các bạn có thể tiệm cận được cái mức lực chiến là 2.7 triệu và giành được cái ngoại trang, cái phần da của căn cứ rất dễ dàng. Mình đoán là như vậy. Ok, thế thì đây là vài cái thông tin cơ bản để các bạn có thể chuẩn bị. Thứ nhất là chúng ta sẽ chuẩn bị tượng vàng, và cái thứ hai là chúng ta sẽ phải chuẩn bị vàng là cái này đấy, cực kỳ nhiều. Đó. Còn về tương lai của sắp tới và meta của trò chơi thì có lẽ nó sẽ xoay quanh 2 cái đơn vị là không quân và hải quân. Không quân giờ đây chúng ta sẽ được trang bị sức nặng và sức mạnh rất lớn khi mà chúng ta có thể cộng hưởng được yếu tố bầy đàn, và điều đó đem đến cái khả năng chiến thuật cực kỳ cao đối với những liên minh mà chúng ta có thể hỗ trợ và có thể triển khai được lực lượng không quân. Và dĩ nhiên lực lượng hải quân trong tương lai sẽ có vai trò và quyết định nhiều hơn trong các cuộc chiến, và sẽ tham chiến nhiều hơn ở trong các bản đồ sắp tới. Đó. Bởi vì sinh ra một đơn vị mới mà nó sẽ không có giá trị gì thì rõ ràng là chúng ta sẽ không đầu tư, cho nên là bắt buộc các bạn sẽ phải đầu tư vào lực lượng hải quân làm sao cho nó có một lực lượng tốt nhé. Còn thông tin về các sĩ quan của hải quân về sau này thì có lẽ là mình vẫn chưa nhận được, nhưng mà chắc chắn là sẽ có mặt ở bản cập nhật 13 chấm hoặc là 12.4 thì sẽ lại có một đơn sĩ quan của hải quân, hoặc là ít nhất là như vậy. Đó, hoặc là thậm chí là sẽ có sĩ quan quầy rượu dành cho các đơn vị hải quân. Cho nên là các bạn cứ cố gắng đón chờ nhé. Rồi, chúc các bạn tiêu tiền một cách thông minh, và chúc các bạn có quá trình tích lũy một cách bài bản để chúng ta có thể đón nhận những sĩ quan mới tốt nhất có thể. Ok, rồi, goodbye, see you again, và chào tạm biệt, hẹn gặp lại các bạn ở trong các video clip lần sau. Goodbye.